Trên một chương trình truyền hình, Phùng Thiệu Phong liên tục chất vấn Triệu Lệ Dĩnh rằng liệu cô ấy có thực sự yêu anh hay chỉ đến với anh để kết hôn. Câu hỏi này đã hé lộ những lý do sâu xa dẫn đến cuộc ly hôn của họ. Ngày 29 tháng 10 năm 2019, trong chương trình truyền hình thực tế, Cuộc sống phiêu lưu, Phùng Thiệu Phong, với giọng điệu gần như bối rối, đã đặt ra một câu hỏi khiến anh trăn trở từ lâu. Anh hỏi Triệu Lệ Dĩnh, người lúc đó đã là vợ anh, em có thực sự yêu anh hay chỉ đến với anh để hẹn hò và kết hôn? Anh nói rằng anh lo lắng Triệu Lệ Dĩnh chỉ đơn giản là đã đến tuổi muốn kết hôn và tình cờ gặp anh, vì vậy cô ấy đã đưa ra lựa chọn đó. Câu hỏi này, giống như một hòn đá ném xuống mặt hồ tĩnh lặng, có thể chỉ tạo ra những gợn sóng vào thời điểm đó, nhưng nhìn lại, những gợn sóng đó đã che giấu một dòng chảy ngầm dữ dội của số phận. Trong chương trình, Phùng Thiệu Phong liên tục bộc lộ khía cạnh nhạy cảm và do dự trong tính cách của mình. Anh mô tả Triệu Lệ Dĩnh là người có đầu óc rõ ràng và quyết đoán, rất lý trí. Câu nói tưởng chừng như lời khen ngợi này lại mang một ý nghĩa phức tạp hơn khi được xem xét trong bối cảnh những câu hỏi trước đó của anh ta. Một người đàn ông cần được trấn an liên tục về tình yêu và động cơ của mình, kết hợp với một người bạn đời cực kỳ sáng suốt và lý trí, tạo ra một sự căng thẳng kịch tính ngay từ đầu. Anh ta thậm chí còn tiết lộ trên chương trình, như một đứa trẻ bị oan ức rằng sau hơn 1 năm kết hôn, anh ta thậm chí còn không có nhẫn cưới vì vợ tôi chưa bao giờ tặng tôi một chiếc nào. Chiếc nhẫn cưới, biểu tượng bình thường nhất của hôn nhân, đã trở thành một sự thiếu vắng mang ý nghĩa sâu sắc trong mối quan hệ của họ. Sự bất an của Phùng Thiệu Phong dường như bắt nguồn từ tính cách của anh ta. Sinh ra trong một gia đình giàu có ở Thượng Hải, anh được nuôi dưỡng với mọi thứ do mẹ anh sắp đặt, nuôi dưỡng một tính cách hiền lành, thậm chí có phần thiếu quyết đoán. Bản thân anh thừa nhận mình là người thiếu quyết đoán, mắc chứng lo âu khi đưa ra quyết định và cần được người khác trấn an và thúc đẩy nhiều lần trước khi hành động. Trong các mối quan hệ thân mật, điều này thể hiện như một khao khát mãnh liệt về sự an toàn. Anh ấy khao khát sự đồng hành của một công việc văn phòng bình thường, sự ấm áp của một mái nhà tràn ngập tình cảm gia đình và một người bạn đời truyền thống mà anh ấy có thể tin tưởng, người luôn đặt gia đình lên hàng đầu. Các báo cáo truyền thông cho biết, mỗi khi gặp khó khăn trên phim trường, anh ấy thường về nhà và khóc trong vòng tay của Triệu Lệ Dĩnh. Phản ứng của Triệu Lệ Dĩnh là lặng lẽ chờ anh ấy khóc xong, rồi bình tĩnh nói, đi xem bọn trẻ thế nào rồi. Một người cần sự giải tỏa cảm xúc và an ủi, trong khi người kia đưa ra những quan sát lý trí và giải pháp. Nhu cầu cảm xúc của họ không bao giờ trùng khớp. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh lại trái ngược hoàn toàn với tính cách của Phùng Thiệu Phong. Cô gái đến từ vùng nông thôn tỉnh Hà Bắc này đã xây dựng thế giới của mình bằng sự chăm chỉ và quyết tâm. Cô từng nói, đừng để tôi nắm bắt cơ hội, một khi có được nó, tôi sẽ chiến đấu đến cùng. Con đường thành công của cô ấy đầy rẫy những lời chỉ trích tiêu cực như mặt tròn không thể đóng vai chính và không được đào tạo bài bản, nhưng cô ấy vẫn kiên trì dành hơn 300 ngày mỗi năm trên phim trường, nỗ lực vươn lên từ vai phụ đến vai chính. Tâm trí cô ấy hướng đến mục tiêu, điềm tĩnh, quyết đoán và vô tư. Những phẩm chất này thu hút sâu sắc Phong Thiệu Phong, nhưng chúng cũng là nguồn gốc sự bất an của anh. Anh ngưỡng mộ sự minh mẫn của cô, nhưng lại lo sợ liệu sự minh mẫn đó có thiếu đi sự phụ thuộc tình cảm nồng nhiệt và thuần khiết mà anh khao khát hay không. Sự lệch lạc trong nhịp sống cốt lõi của họ trở nên rõ ràng trong những hoạt động thường nhật của cuộc hôn nhân. Vào tháng 10 năm 2018, cặp đôi đột nhiên tuyên bố kết hôn, không có một đám cưới hoành tráng, chỉ có một giấy chứng nhận kết hôn. Sau đám cưới, tin đồn về một đám cưới vội vàng lan truyền rộng rãi. Bất kể sự thật là gì, sự khởi đầu của cuộc hôn nhân này mang một cảm giác vội vã và thực dụng. Việc thiếu nhẫn cưới có thể được giải thích bằng sự bận rộn hoặc sự lơ là, nhưng xét đến những lời nhận xét đầy bức xúc của Phong Thiệu Phong trên một chương trình truyền hình, dường như đó là sự phản chiếu tâm lý. Anh không cảm thấy được sự khẳng định của việc được lựa chọn một cách chắc chắn hay được bao bọc trong một nghi lễ trang trọng. Áp lực lớn hơn nữa đến từ gia đình anh, đặc biệt là mẹ của Phùng Thiệu Phong. Người dì truyền thống ở Thượng Hải này có những kỳ vọng rõ ràng đối với con dâu, trở thành một người vợ, người mẹ tốt và trở về với gia đình. Có tin đồn rằng gia đình họ Phong hy vọng Triệu Lệ Dĩnh sẽ đổi tên để mang lại may mắn cho chồng, thậm chí còn mong cô giảm bớt khối lượng công việc, rời bỏ ngành giải trí và tập trung vào gia đình. Quan trọng hơn, mẹ của nhà họ Phong cũng hy vọng Triệu Lệ Dĩnh sẽ sinh thêm con. Nhưng yêu cầu này hoàn toàn trái ngược với những nguyên tắc sống mà Triệu Lệ Dĩnh đã xây dựng trong hơn một thập kỷ làm việc chăm chỉ. Ý nghĩa của sự đấu tranh của cô là không bị định nghĩa bởi bất kỳ khuôn khổ truyền thống nào. Trong một cuộc phỏng vấn, cô tuyên bố dứt khoát, tôi không có người chống lưng, tôi là ngọn núi của riêng mình, tôi không có đế chế, tôi tự xây dựng, tôi không có vốn, tôi tự kiếm sống. Việc yêu cầu cô từ bỏ chiến trường tự lập và trở về nhà để trở thành một người vợ hiền, phù hợp với kỳ vọng truyền thống sẽ tương đương với việc phủ nhận tất cả những nỗ lực của cô trong nửa đầu cuộc đời. Vì vậy, hôn nhân trở thành cuộc gặp gỡ ngắn ngủi giữa hai hành tinh khác biệt. Trong khi Phùng Thiệu Phong vẫn liên tục tìm kiếm sự khẳng định bằng những câu hỏi như tại sao em lại chọn anh và em có thực sự yêu anh không?
thì cuộc đời của Triệu Lệ Dĩnh đã tiến triển nhanh chóng. Năm 2020, ngay sau khi sinh con, Triệu Lệ Dĩnh đã nhanh chóng trở lại làm việc. Tham vọng của cô không hề giảm sút mà còn mạnh mẽ hơn. Cô thẳng thắn tuyên bố, bây giờ tham vọng của tôi còn mạnh mẽ hơn. Cô đảm nhận vai diễn trong sao huyền thoại Phi Sao, được mệnh danh là người nghiện công việc với vai diễn Subansia trong sao Gió thổi nửa mùa hè sao. Cô hoàn toàn rũ bỏ hình tượng cô gái ngọt ngào, thể hiện sự sắc sảo và quyết đoán của một nữ doanh nhân quyền lực. Và năm 2026, bộ phim truyền hình mới Sao thị trấn nhỏ đại sự sao của cô đã đứng đầu bảng xếp hạng trong quý đầu tiên ngay khi ra mắt. Thế giới của cô đang mở rộng và tốc độ của cô đang tăng nhanh. Còn Phùng Thiệu Phong thì sao? Sau khi ly hôn, sự xuất hiện trước công chúng của anh giảm đi đáng kể. Mặc dù anh ấy tiếp tục diễn xuất, từ sao Shinju sao đến sao Những Anh Hùng Bình Thường sao, anh ấy dường như luôn thiếu một cái gì đó, thiếu một vai diễn đột phá thực sự đáng nhớ. Hoạt động trên Weibo của anh ấy dừng lại ngay sau khi thông báo ly hôn vào ngày 23 tháng 4 năm 2021, nơi anh ấy gắn thẻ Triệu Lệ Dĩnh và viết, cuộc sống còn dài, quá khứ tốt đẹp, mong tương lai sẽ tốt đẹp hơn. Triệu Lệ Dĩnh không phản hồi công khai về điều này, mối quan hệ công việc của họ hoàn toàn bị cắt đứt, chỉ còn duy trì sự lịch sự và hợp tác trong việc cùng nuôi dạy con cái. Nhìn lại câu hỏi kinh điển từ chương trình Cuộc đời phiêu lưu, nỗi lo lắng của Phùng Thiệu Phong có thể không chỉ bắt nguồn từ những nghi ngờ về mối quan hệ của anh ấy với Triệu Lệ Dĩnh, mà còn từ nỗi lo lắng sâu sắc về vị trí của anh ấy trong mối quan hệ và liệu nó có thể đáp ứng được kỳ vọng của gia đình truyền thống của anh ấy hay không. Anh ấy cần một người bạn đời có thể xoa dịu cảm xúc của anh ấy, là trung tâm của anh ấy và đáp ứng kỳ vọng của gia đình, trong khi trong kịch bản cuộc đời của Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy luôn là nhân vật chính. Tình yêu và hôn nhân có thể là phần thưởng thêm, nhưng không bao giờ là điều cần thiết, càng không phải là toàn bộ cuộc sống của cô ấy. Cô ấy từng nói trong một bài phát biểu, trong cuộc đời tôi, có tình yêu là điều tuyệt vời, còn không có thì cũng chẳng sao cả. Các báo cáo cho thấy mẹ của Phùng Thiệu Phong sau đó đã dịu giọng hơn, thậm chí còn nói rằng, có lẽ bà ấy đã hiểu lầm con gái mình. Nhưng một khi rạn nứt hình thành, đặc biệt là sự khác biệt cơ bản về giá trị, thì thường rất khó hàn gắn. Vào ngày 23 tháng 4 năm 2021, cả hai công ty quản lý của họ đồng thời đưa ra tuyên bố thông báo về việc chia tay trong hòa bình vì lý do dành quá nhiều thời gian xa nhau. Lý do chính thức, gần như theo khuôn mẫu này đã che giấu tất cả sự bất hòa và căng thẳng ngầm. Gần 5 năm sau khi ly hôn, cuộc sống của họ rõ ràng đã rẽ nhánh. Vào mùa xuân năm 2026, Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh sự kiên cường và quyết đoán của mình với một bộ phim truyền hình ăn khách, một kiểu tóc mới gây sốt và câu hỏi được nhắc lại từ chồng cũ. Trong một buổi phát trực tiếp, khi một tiếng động lớn bất ngờ làm người dẫn chương trình giật mình, cô ấy đã bình tĩnh thốt lên, tuyệt vời. Để thu hút sự chú ý trở lại vào sản phẩm, khả năng kiểm soát tình hình mạnh mẽ này là minh chứng cho sự ổn định mà cô ấy đã vun đắp qua nhiều năm trong ngành giải trí phức tạp. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong dường như vẫn thờ ơ và thiếu quyết đoán, sự nghiệp trì trệ và đời sống cá nhân kín đáo. Vậy, câu trả lời cho câu hỏi ngày xưa, anh kết hôn vì tình yêu hay chỉ vì muốn kết hôn, liệu còn quan trọng khi chủ đề cuộc sống của một người là khẳng định tình yêu và tìm kiếm sự ổn định, trong khi của người khác là tự hoàn thiện bản thân và liên tục đột phá? Chính câu hỏi đó đã tiết lộ kết quả. Khi Phùng Thiệu Phong nhìn thấy phong cảnh tuyệt đẹp từ trực thăng, anh lập tức gửi video cho Triệu Lệ Dĩnh, vui vẻ giới thiệu cô là, đây là vợ tôi. Mong muốn chia sẻ thoáng qua này là chân thành. Khi Phùng Thiệu Phong bật khóc, Triệu Lệ Dĩnh bình tĩnh bảo anh, đi gặp các con, sự lý trí và vô tư này cũng là chân thành. Tuy nhiên, hai thực tế này không thể cùng tồn tại trong cùng một kịch bản hôn nhân. Kể từ khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh dường như đã có cái nhìn sáng suốt hơn về cuộc sống. Mối quan hệ của cô với Phùng Thiệu Phong, từ khi kết hôn và sinh con đến khi chia tay, đều được xử lý một cách đàng hoàng và hòa bình, không có những tranh chấp công khai, không có cãi vã, một câu nói đơn giản, chúng tôi sẽ cùng nhau nuôi dạy con cái, đã dập tắt mọi sóng gió. Những năm gần đây, cô dồn hết tâm sức vào việc đóng phim, liên tục sản xuất các dự án. Đã có những tin đồn, bao gồm cả tin đồn với đạo diễn Triệu Đức Âm, nhưng những tin đồn đó nhanh chóng lắng xuống. Cô chưa bao giờ trực tiếp lên tiếng về những tin đồn tái hôn hay các mối quan hệ mới, để cuộc sống kín đáo và công việc ổn định của mình tự nói lên tất cả. Giờ đây, cô tập trung vào sự nghiệp và con cái, sống một cuộc sống ổn định và trọn vẹn. Cô từng nói rằng cô coi chồng cũ là một người bạn tốt, một suy nghĩ không phải ai cũng có được. Có lẽ kết thúc tốt đẹp nhất là họ sống hòa bình và không làm phiền nhau. Tình huống bất lực nhất trong một mối quan hệ có lẽ là thế này, một người vẫn liên tục đặt câu hỏi về điểm khởi đầu của tình yêu, dằn vặt liệu mình có phải là người được chọn hay không. Người kia đã đưa ra lựa chọn của mình thông qua hành động, và sau lựa chọn đó, họ ngay lập tức lao vào chiến trường tiếp theo, nơi sự nghiệp, giá trị và những giấc mơ anh hùng của họ nằm ở đó. Phùng Thiệu Phong cần một câu trả lời cho câu hỏi của mình, tại sao lại là tôi? Triệu Lệ Dĩnh,
với sự nghiệp thăng tiến sau ly hôn và ánh mắt kiên định, đã cho câu trả lời. Tôi sẽ bước đi trên con đường mà tôi tự chọn, còn về lý do tại sao con đường đó được chọn, và ai đang ở trên con đường đó, có lẽ đó không phải là những câu hỏi mà cô ấy cần phải tốn nhiều sức để giải thích. Khi, tại sao em lại chọn tôi, trở thành một câu hỏi dai dẳng trong tâm trí một người, trong khi người kia cảm thấy đó không phải là câu hỏi cần phải thảo luận đi thảo luận lại, thì chia tay thực sự chỉ là vấn đề thời gian, đó chỉ đơn giản là việc nhẹ nhàng đặt xuống chiếc giày đã treo lơ lửng quá lâu.